decision you have made. Còn part 3 thì cũng liên quan tới decision nhưng mà có thể liên quan tới shopping hay là những cái kiểu decision xung quanh ấy. Hôm đấy thì thực ra là về topic thì em khá là tự tin tại vì topic đối với em nó chả gì khó cả, nó chả gì lạ cả. Nhưng mà họ hỏi vặn em nhiều lắm anh ạ. Part 3 ấy. Họ hỏi em Part 3 đương nhiên là phải vặn rồi. vâng. Xem họ vặn những cái gì nhỉ? Ờ, Okay, speak English nhá. Nào, Quỳnh Anh, so what were some of the part 3 questions that the examiner asked you? The first one. Okay, so the one that I remember the most is they ask, like, what would a person have to consider when they purchase anything expensive? They purchase, yeah? No, purchase. Purchase anything expensive. And what did you say? and I don't really remember my first answer, but then Okay, let's they just say just this is a new answer. How would you answer this question? so I think that there are a lot of things to consider, including the materials or the quality. Some careful people, they would have to carefully consider the lifespan of the products that they buy, like how long would they use it. That's it. Em nhớ rồi, cái hôm đấy em thi ấy, em trả lời là những ai mà là họ kiểu không quá giàu có mà họ mua một thứ expensive, họ sẽ phải cân đối với những cái chi tiêu hàng ngày. Em nói tiếng Anh xem nào. Câu xem nào. So I think that to those who are not wealthy, so when they purchase anything expensive, they have to balance purchase. They have, when they purchase anything expensive, they have to balance with their daily life. Like they have to maybe balance. And that's a bit between their strange. daily We don't meal. say balance with our daily life. Maybe balance your budget, huh? Or balance between something. Okay? Yeah, so the problem here might be with vocabulary. It's a bit strange. Okay, keep going. What else? Decisions. Em mới lúc đấy là em trả lời đấy thì người ta hỏi bạn lại. Hỏi bạn là gì nào? Họ hỏi là họ hỏi cái câu riêng cái câu này họ hỏi tận 3 lần đấy anh, nhưng mà em nhớ lần thứ 2 họ hỏi là thực sự em không, bây giờ em không nhớ nữa tại vì lúc em rối lắm, nhưng mà họ có hỏi bạn lại một câu đấy là thế thì họ tại sao phải cân đối với kiểu daily meal, sau đó họ hỏi là vậy thì giữa cái việc consider about its quality hoặc là consider about its appearance, kiểu không phải là appearance nhưng mà đơn giản họ thích ấy, thế thì cái nào quan trọng hơn? Ok. Đấy. Thì em nói sao? Quality. Thực ra cái hôm đấy ấy, em trả lời câu nào cũng kiểu gần như cũng bị ngắt ấy anh. Thì câu đấy em mới trả lời là it depends on each person ấy, thì họ ngắt rồi, thế là hết. It depends on each person, họ ngắt luôn à? Vâng. Em có thấy nhìn chung cái độ dài câu trả lời em nó bị ngắn không? Có những câu em thấy em trả lời ngắn gọn. Expand được đấy. Đúng rồi ạ, có kiểu họ hỏi 10 câu thì 8 câu họ sẽ ngắt. Mặc dù là em thấy là lúc đầu em có thể trả lời hơi dài, nhưng mà sau đấy em thấy họ ngắt nhiều ấy, là em cũng hạn chế lại, nhưng mà câu nào vẫn ngắt đấy anh. Ok. Thế nhìn chung em đã có những cái phương pháp gì để có mình expand được idea chưa? Hay là mình cứ freestyle thôi, có gì nói cái đây. Thực ra bây giờ thì em thấy em đang thường là nghe câu hỏi là em có thể trả lời được luôn. Còn thi thoảng những câu mà em cần thời gian để nghĩ thì em sẽ kiểu có một cái câu gọi là câu general, rồi sau đấy em bắt đầu. Thường nó tùy câu hỏi, ví dụ là hỏi why thì là em sẽ kiểu phân tích theo kiểu chủ quan và khách quan ấy. Tức là nếu mà trả lời câu hỏi why thì em sẽ đưa những lý do mà nó từ nhỏ cho đến lớn. Kiểu đấy nó tùy vào câu hỏi ạ. Ok, sao được rồi. Nào bây giờ rõ ràng là cái part 1 thì anh nghĩ không phải là vấn đề của em đâu ha. Thì bây giờ chúng ta sẽ tập trung một tí vào part 2 and 3. Và nó phải có một cái structure nhất định. Không kiểu freestyle này đôi khi vào một cái đề em chả có idea gì, em chả biết nói cái gì. Ok, ví dụ chúng ta có một cái đề bất kỳ nhá. Nên gửi cho em một cái file. Cái file này vừa mua bên IDP.
Đấy thì là một cái topic gần đây nhất đây. Để lấy vừa một cái part 2 nào đấy nhé. Ok, ví dụ vào cái đề này đi. Đấy, ví dụ cái đề này. Describe a historical place that you don't like to visit. Đấy. Hoặc là đôi khi nó có cái đề na ná kiểu describe a historical period. Đề na ná kiểu historical period that you are interested in. Đấy. Đấy. Thì ví dụ những topic khó như này thì việc đầu tiên em sẽ làm gì? Em có bao giờ bám theo cái cue cards này? Em thực là bình thường em không ấy. Tại vì ý tưởng em chuẩn bị nó cũng cue card nó cũng nằm trong đấy rồi. Ok. Thế thì topic này em đã chuẩn bị chưa? Topic này em chưa chuẩn bị bao giờ ạ. Ok. Thì có một cái cách mà anh hay thường anh hay bắt đầu câu trả lời kiểu gì? Bắt đầu cái phần nói của mình thì em chỉ đơn giản giới thiệu thôi. So I would like to describe gì đấy. Ok. Đấy cũng có khi là một cái vấn đề, tại vì đấy là theo kinh nghiệm của anh là nó sẽ hết idea rất là nhanh. Đấy. Thì hôm nay anh sẽ giới thiệu cho em một cái cách như thế này. Đây ví dụ nhé, để anh bật cái slide của cái topic history này lên. Đây là một cách anh rất hay dùng cho bất kỳ một cái topic nào. Và nó rất là dễ dùng. Thường ấy, theo kinh nghiệm của anh là nếu mà mình cứ nói I would like to talk about something, đúng không? Là kiểu gì mình cũng hết idea tầm 1 phút 40 giây. Hoặc không hết idea thì lúc đấy cũng bắt đầu lắp bắp rồi. Okay. Let's say we have the topic like this nhé. Và cái cách đầu tiên anh hay start the answer là như này. Admit. Okay. Thay vì nói là okay, so today I will tell you about the Vietnam War, đúng không? Thì anh thường nói kiểu mình admit một cái gì đấy về bản thân, thừa nhận cái gì, something about yourself, okay? Có thể nói những câu kiểu như này. Well, I have to say that I'm not exactly a history buff. Well, I've never really been a fan of history, so it's kind of difficult for me to talk about this topic. But I guess I'll choose cái gì đấy. Tương tự nếu cái topic của mình là describe a holiday, okay? Thì mình lại kiểu well, I feel like I've been to so many different places in Vietnam, right? It's kind of hard to choose one. So maybe today I'll talk about cái gì đấy. Tức là nó là có cái gì? Nó một cái miêu tả một tính cách, thói quen gì đấy, dẫn vào câu chuyện một chút, được chưa? Đấy, thì khi mình không nhảy vào luôn nói như vậy. Ok, thì cái đấy nó sẽ có thêm idea cho em. Rồi. Cái thứ hai là mình phải đi làm một cái việc nữa. Đó là thường ấy thì anh hay đi kể chuyện. Tell a story. Thế thay vì mình đi miêu tả một cái topic bất kỳ, ví dụ như là topic về holiday, đúng không? Mình miêu tả về cái hotel như nào, mình miêu tả về cái holiday đấy ở đâu, where, các thứ, theo mấy cái keywords này. Cái đi kể chuyện. Đi kể chuyện tức là như nào? Chúng ta đi theo mạch thời gian, okay? Your chronological order. Tức là what happened before. Thì anh bắt đầu nghĩ thế bây giờ tại sao mình đi lên cái trip này, cái dịp gì nhỉ? Đấy, cái dịp gì mà mình đi nhỉ? Đấy, rồi nghĩ tại sao mình lại muốn đi nhỉ? Why nhỉ? Đấy, thì thay vì nói là ok, last year I went to Nha Trang, thay vì nhảy vào luôn nói thế, đúng không? Anh sẽ nói theo kiểu okay, so 2 years ago when I finished or graduated high school, I finished my job and I got an 8 in IELTS, okay? I was so happy and I decided to reward myself with the trip, okay, to a place that I've never been before. Đấy, kiểu vậy ha. Tức là mình dẫn vào đề một tí, mình có một cái background information ấy, tức là thay vì nói nhảy vào luôn thì sẽ thường có 3 trường hợp nhé, em có thể dẫn vào đề 3-4 trường hợp gì đấy. Một là chúng ta nói về bản thân, admit cái gì đấy về bản thân, something about yourself. Okay. Hai, the second thing you can do đó là many, specific. Okay, okay, I've been to so many places, so it's kind of hard to choose one. Kiểu vậy. Đấy, tôi đi nhiều nơi rồi thì hôm nay tôi nói một cái, it's kind of hard to choose one, nên chụp một cái. Đấy. Hoặc là topic có thể nói là normally, however. Thường thường như thế này, nhưng mà như thế này. Ví dụ như là
So normally I would go to the beach because I enjoy swimming and eating seafood and stuff like that. But this time it was a little bit different. So I decided to go to the mountainous area or to the village. Rồi cái gì đấy ha. Đấy. Thường thường như này nhưng từ giờ này tôi như này, thấy chưa? Đấy. Hoặc đơn giản mình nghĩ cái what happened before, 4 cách. What happened before. Đấy. Tức là trước khi mình đi chuyến này thì mình đã làm những cái gì? Thì có thể đi một cái chuyến xa xa này, đôi khi chúng ta phải có những cái preparation đúng không nào? Cái preparation gì đấy, chúng ta có một cái lý do gì để chúng ta đi ha. Đấy, có thể là có nói về luggage, đấy, có thể reason ở đây có thể là được điểm cao gì đấy ở high score đúng không? Hoặc như em có thể là graduate from high school. Yeah. All these reasons, okay? Thì có thể dẫn chuyện vào chứ nào. So, a few months ago, I graduated from high school, which meant that my parent rewarded me with a trip to cái gì đấy. Đấy. Topic gì mình có thể chơi được cái thể loại này nhé. Mình sẽ thử nhé, xem em quen chưa nhé. Ok. Ví dụ cái topic này. A person who has influenced you. Thì mình sẽ làm gì? Em sẽ nói kiểu gì đây? So I would say that throughout my life, there are so many people who have made influences on me. Đấy là phức tạp rồi. Who have influenced me. Cái lỗi thường khá là chết người khi mà khiến chúng ta bị vocab rất là thấp ấy, là đôi khi mình cứ nghĩ nhiều phức tạp vào vấn đề ha. Keep it simple. Who have influenced you. Nếu who have had an influence on me thì đôi khi ngữ pháp đấy nó ok, nó chuẩn, nhưng mà mình lại không nghĩ ra trong trường hợp đấy. Cho nên là cái lời khuyên của anh ấy là whatever comes to your mind first, you say it. Đừng, anh hồi trước anh cũng hay bị kiểu giống em là ví dụ đang nói một từ nhưng thấy là nói từ good từ good này không sang, không khủng lắm, thôi chọn từ khác. Excellent, amazing. Tự nhiên như thế mình nghĩ đấy là hay không, nhưng mà thực tế nó lại rất phản tác dụng, tại vì nó mất hết fluency. Người ta lại nghĩ là cái thằng này mãi chẳng nghĩ ra một từ nhỉ. Đấy, mất hết điểm fluency. Đấy, cho nên mình bỏ cái thói quen đấy chưa. Rồi có cái gì đến trước nói luôn, tập trung vào nói tự nhiên nhất, coi như một mình đi giao tiếp ấy. Nào, talk about a person who has influenced you. Bây em nói phần mở bài ạ. Mở thử ra, dẫn vào thử nào. So throughout my life, there are so many people who have had influences on me, but the one whose influences are so significant in my life, I would say that my head teacher in my high school Is probably my head teacher in high school. Ok. Được chưa? Ít nhất phải dẫn được như vậy nhá. Rồi, sau đấy thì chúng ta hãy đi kể một cái câu chuyện gì đấy về cái teacher này. Thay vì miêu tả, nhiều người hay đi miêu tả how does the teacher look like, what does she do, okay? But basically just tell a story. Ví dụ như cái câu chuyện gì trong lớp ha. Think about a story. Ví dụ anh có một câu chuyện về an influence. Maybe so there was one day I went to class, okay? And everybody or all students in class were feeling very tired. Okay, nobody was paying attention to class, but as soon as the teacher walked in, okay, then everybody was so excited to listen to some of her lessons and enjoy what she has to say. Something like, tức là anh sẽ đi theo cái kiểu dẫn chuyện đó như thế này. Đây nhé, ví dụ cái kiểu như này. Đó là, so at first, chuyện gì xảy ra, đúng không nào? And then, what happened? Okay, as soon as cái chuyện gì đấy xảy ra, đấy, once cái gì đấy đã xong thì là chuyện gì? After that, okay, cứ dẫn kiểu vậy. Tức là chúng ta chỉ nghĩ là luôn đặt câu hỏi cho này cho mình, cho bản thân, nó là một câu, đúng một câu là what happened next. Okay, chuyện gì đã xảy ra tiếp theo, thế thôi. And then cuối cùng là eventually chuyện gì xảy ra, okay, or at the end. Okay. Đấy. Còn nếu hết idea nữa nói future nhé, in the future I hope. Okay. Well, in the future, I hope that I can finally get a chance to see you again. Okay, it'll be pretty interesting to say thank you to gì đấy. Chờ, thử một topic khác nha, xem mà không quen chưa nhé. Khi đã quen cái này rồi rất là đơn giản. Book nào, a book. Describe a book.
So I have to admit that I'm a bookworm since like I was a kid, and I have to say that annually I would read around at least 10 to 20 books, but the one that I love the most, I also reread it literally every year, Ừ. is The Little Prince by a French author. Ok. That's really good đúng không? Đấy, quen rồi nhá. Ok. Đấy. Để part 2 bản chất là như vậy. Sau rồi đi cái book nhá, thay vì nói tập trung quá nhiều về chỉ một cái book này đúng không? Đôi khi nếu khó quá, you can talk about the, book number 2. Đôi khi mình hay bị stuck ở cái phần cái này. Describe a book. Nó tôi nghĩ là gì? You can only talk about one book, okay? But actually, it doesn't really matter. You can talk about two books if you want to. Okay? Mình có thể Yeah. compare với books này. So I have to say in the past I used to read books này. But as I grow older, I read book này. Chứ nào? Some changes. Talk about what do you learn from those books and things like this. Okay? And how it has changed. Tức là cứ đi theo một cái mạch thời gian này. What did you used to read? Okay? What about now? Do you still read this book now? Okay? Any story you would like to share? Okay? Thì là câu chuyện về book, có thể câu chuyện hôm đi mua cái quyển sách này, câu chuyện hôm đọc được cái này tôi đã thấy có thông tin nào đấy, some message or some lesson I've learned from the book và mình đã apply được in our real life. Okay, and in the future, what about now? Do you gonna keep reading this types of book, or you can keep buying the same books? Are you gonna, I don't know, read books from the same author? Plan future nhé. Okay, tức là đi theo mạch thời gian ấy, chứ nào, Yeah. như kể chuyện, chưa? Ok, bây giờ sẽ thử một số những cái part 3 questions. Để xem chúng ta thấy vấn đề ở đâu. Rồi, the first question, okay? How have people's reading habit changed with the advent of digital technology? Okay, this is a common type of question trong IELTS nhé, đó là luôn luôn nó so sánh với cái gì đấy quá khứ ha. Change. Đấy. How has Yeah. it changed? Rồi, Em trả lời ạ. Thùy trả lời xem nào. So it is quite obvious that since the introduction of digital technology, people's habits of reading have like dramatically changed. Firstly, the paper books, maybe it's getting less and less popular because most readers tend to read book online, for example, like ebooks or Kindles, because they are more convenient, they are portable, and they can literally read any type of book anywhere and anytime they want without carrying something heavy by themselves. By their size. By their side. Ok, cái trường hợp em nói sai thì cũng không vấn đề nhé, đừng bị stress quá ha. Nhưng mà chúng ta phải biết cách sửa. Thế nào? Usually anh sẽ nói kiểu I should say. I should say. So by their side, I should say. Okay. Sorry, what I meant was, hoặc như thế. Sorry, what I meant was. Cái gì đó. What I meant was by their size, hoặc là nói đôi khi đơn giản thì actually, by their size actually. Okay. Tức là rất là bình tĩnh trong việc mà mình sửa cái mình sai, nó đừng bị cuống. It's not the end of the world. Chứ nào? Okay. Ok. Một cái cách hỏi nữa cũng phổ biến là thay vì so sánh với quá khứ, người ta bắt đầu nói phỏng đoán về tương lai. Okay. Ví dụ kiểu, do you think the popularity of ebooks will eventually replace traditional printed books one day? Okay. Compared to the future nhé, possibility. Chứ nào? Đây là cái dạng câu hỏi phổ biến thứ hai. What do you think? Will it replace? Well, I don't think so. Although at the moment, like ebooks or Kindles are very popular, but like there are no clues that they will wholly substitute the paper books. I think that because maybe the demand for storage or maybe collection of many readers, they want to open their favorite book anytime they want, and they want to like feel Why? the pages. Like I don't know, it's like only the feeling of touching the papers by themselves, and maybe they like By to make their size. yeah, I mean by their side, and there are many readers who have the habit of writing down the notes right in the books, like writing down their comments, their feelings while reading those pages.
So paper books, I think they would still remain unreplaceable. Irreplaceable. Okay. Irreplaceable. Irreplaceable. Ok. Rồi bây giờ anh sẽ đi tổng hợp lại tất cả cái cách để expand ideas cho em này. Đây. One second. Nhìn chung ấy, cái phát âm của em rất là tốt ha, và fluency rất là tốt. Đấy. Chả có lý do gì mình bị cái điểm như thế cả. Chỉ có một cái anh nghĩ vấn đề nó sẽ là từ vựng. Đôi khi nó bị nhầm. Chính xác. Thì cái giải pháp đơn giản ấy, trong thời gian ngắn như này mình chỉ đơn giản hóa từ vựng. Được chưa? Đôi khi mình không nghĩ ra được cái kiểu wholly substitute, okay? Chúng ta say completely replace, okay? Mình đừng bị cái áp lực là chúng ta luôn luôn phải paraphrase. Tại vì người ta nhìn cái performance của mình xuyên suốt cả cái bài test, chứ không phải là chỉ một cái từ như vậy. Người ta không chấm điểm theo kiểu thằng này không paraphrase được một lần, trừ nó điểm nó. Không phải như vậy ha. Người ta nhìn theo cái cách là how easy it is to produce language. Okay? Tức là mình có gặp quá nhiều khó khăn khi mình sản sinh ra ngôn ngữ không? Được chưa? Thì rõ ràng trường hợp của em là không. Đây, ok. Tổng hợp cái đây. Để anh nghĩ đôi khi chúng ta có nhiều mấy cách để extend answers như này. Cái cách phổ biến nhất đấy, để chúng ta có câu đơn giản là do you enjoy your job, đúng không? Thì cách đầu tiên đó là give reasons. Okay? Why? Cái đấy chắc là cái cơ bản nhất, ví dụ như là because, right? I think one of the reason is, và chúng ta không cần có nhiều phrases, có thể because, I think the reason why, or one of the reason is, cái gì đấy. Còn cái cách nào nữa không theo em? Ngoài đưa lý do cho một câu hỏi. Còn cách nào nữa không? Give example. Give examples, okay. Cách thứ hai nhá, có thể nói về popularity. Tức là nó có phổ biến hay không? Ví dụ người ta hỏi rất đơn giản này. Do you enjoy reading books? Oh yeah, I really do. Đấy, thay vì mình không nói lý do là why do I enjoy reading books, thì nói là why thì có thể là why I can learn so much from books, đúng không? Đấy, nó là popularity là sao? Vậy reading book có đang phổ biến ngày nay không? Thì cái này nó có thể apply được tất cả những part 3, câu nào mình cũng có thể chơi được. Không phải câu nào chơi được, nói thì không đúng. Nhưng mà chúng ta có thể dùng cho rất nhiều những câu hỏi, được chưa nào? Ví dụ chúng ta có một cái câu kiểu như thế này. How important it is, or is it for parents to expose their children to challenging situations early in life, đúng không? Thì mình cứ đơn giản là I feel like it's extremely important for parents to do this for children at a very young age, okay? Thì mình có thể nói popular. Nhưng ngày nay bố mẹ có đang làm như vậy không? I feel like parents these days they may be overprotecting their children a little bit too much, so they're not letting them, become exposed to dangerous situations, so that might be a problem. Kiểu vậy. Chứ nào, đã nói về popularity, is it popular or not? Okay, other people are doing this now, Thì đấy có thể có một cách, chứ nào. Cái cách thứ ba là cái cách về result và consequence, okay? Thì đưa ra hệ quả, okay? Về hệ quả của nó là gì? Đấy. Ví dụ ở đây câu hỏi là do you enjoy your study? Thì có thể nói it has really made me understand the struggles of students have to go through to achieve their dream score. Okay? Tôi đưa result. Được chưa nào? Đó, thì có thể một ngôn ngữ là it can lead to này, result in này, đúng không? Mấy cụm đấy chắc chắn là em biết hết rồi. Đó, rồi đưa ra hệ quả. Thì bản chất đôi khi part 3 anh nghĩ nó như là mình đi writing ấy, mình viết ấy. Chúng ta sẽ có một cái opinion, rồi thì explain nó, give some examples, some personal experience if you can. Khi mà em đi thi em cảm thấy em khó khăn hơn ở part 3 hay là part 2?
phần 2 hay phần 3? Thực ra là em không gặp khó khăn ở phần nào cụ thể, mà là ví dụ đợt thi vừa rồi thì em thấy em struggle trong cái việc mà ở part 3 người ta hỏi bạn lại em quá nhiều thôi ấy. Ok, cái việc vận lại thì cái đấy xác định sẽ có. Tại vì khi mà mình đã lên level cao ấy thì họ sẽ phải càng vặn nhiều để xem chúng ta sẽ phản ứng như nào cho những câu hỏi nó hóc búa ha. Không nhất thiết là lúc nào mình cũng phải trả lời có, đôi khi mình có thể là trả lời no ha. Thì bây giờ anh đang muốn tìm một cái câu hỏi nào mà em thấy câu hỏi nào là câu hỏi khó nhỉ? Câu hỏi vặn lại mới là câu hỏi khó anh. Chứ ví dụ là em xem forecast thì cũng không câu nào kiểu em mất quá nhiều thời gian để nghĩ cả ấy. Mà đã vặn lại thì nó không có kịch bản đúng không nào? Nó phải theo cái câu trả lời của em cơ. Ha. Vâng. Thế thì bây giờ anh cũng thử vặn nha, xem con trả lời được câu này. Let's say ok, thì nó sẽ dựa vào câu trả lời của em. So in your opinion, okay, and talking about Yeah. film, movies and film, what Okay. makes a film or a TV show successful? I think that it depends on many factors. So, first of all, it have to be about the plot. I mean, only when the plot is interesting enough or maybe profound enough, it can attract viewers. And regardless of how famous are the actors, actress, or how amazing the quality or the effects are, but the plots remain like boring, like so it would not be attractive and successful. Okay, so And the in this second, case, what should the movie producers do to make the movie producers, more interesting? What should they do? yeah, yeah. So first of all, I think that they should prioritize the quality of the plot. Prioritize. Yeah, they have to prioritize their investment into like Từ từ này, like em hay nói giọng Anh hay giọng Mỹ vậy? em không biết ạ. Tại vì anh đang thấy nó bị mix rất là buồn cười ấy. Ví dụ prioritize thì lại thành prioritize gì đấy ha. Và cả cái Mỹ thì người ta cũng không ấy cái đờ đấy. Anh nghĩ khuyên là em nên nói chờ hết cho nó dễ, tại mình đã quen rồi. Vâng. Prioritize. Okay, keep going. Prioritize what? Yeah, so first of all, the movie producers have to prioritize the quality of their tape script. Like they have to invest on a force of screenwriters that are like Ok, high skill. đây là cái vấn đề nó đang ở đây này. Invest in a lot of screenwriters. Ok, nếu mà đơn giản hơn thì nó sẽ là invest in the people who write the script, who write the script. Okay. Đơn giản không? Right? Keep it simple nhá. Khi mà mình đang struggle như này, mình lại còn phức tạp cả ngữ pháp nữa, thì nó bị combine, nó quá khó. Mình đơn giản hai cái kia để có được cái fluency ngược lại. Trên nào. Lại nhá, prioritize what? They have to prioritize the people who write the plot or the script. Or the script, okay. Yeah. And they have to review the script abundant times before they start the script abundant times. Ôi, nói vậy cả, bỏ hết cái kiểu nói này đi nhá. They have to review the script many times. Bây giờ em thử nói đơn giản cho anh nào. Các bạn, cái từ đấy không phải là nó sai, mà nó không tự nhiên ấy, không ai nói vậy cả. Hình như abundant nó là kiểu dồi dào đúng không anh? Tại hiểu in abundance sẽ dùng thành danh dạng từ chưa? Có thể là a whole bunch of times, so many times, yeah. Tại vì bây giờ mình vẫn bị kiểu hiểu hơi sai về cách chấm điểm của họ ấy. Giờ họ không chấm theo cái kiểu là abundant dùng từ đỉnh thế, không chấm điểm theo kiểu như vậy. Họ chấm theo cái kiểu là ok, how easy is it to produce language? Mày có mất nhiều thời gian để sản xuất được ngôn ngữ ấy. Và nó có hợp cái từ đấy, có hợp ngữ cảnh hay không ha. Đấy. Nào bây giờ thử simplify xem nào, đơn giản. Yeah, so first of all, I think that film producers should prioritize their investments on the people. Chậm lại tí nữa. Để không được quên cái này. They should prioritize their investment on the people who write the script
And after that, there should be a board or a council who would review the script for many times before they start to put it into like practice into directing the movies. And like directing, they start to practice, put into practice and direct the movie, okay? Or put in production, yeah? Or produce the movie, huh? Keep it simple. Okay. Now, what do you think about so many movies these days, yeah? Some of the producers are not taking risks, okay? They may make sequels, huh? So basically, the second episodes of a movie, and sometimes that might not be the best idea. Okay, what do you think about this? Is that a good idea? What should they do? Em chưa rõ câu hỏi lắm. Em không Ask biết lại. là cái second Đấy. episode. Hỏi lại bằng tiếng Anh. Okay, so can you please rephrase the question? Okay, do you know what the meaning of sequels? Cái từ sequel là cái từ em không biết ạ. Sequel is like the second episode of a movie, yeah? Like Taken 1, Taken 2, thì cái bộ phim bắt cóc rồi. Có cái từ Nhưng mà đấy hình như đâu phải episode, hình như là season chứ. thế, không phải season, nó là một phim một tập mà thì có season. Thế anh đang hỏi là ví dụ như là phim Taken 1, Taken 2 ha, đấy. Thì nó có phần tập 1, phần tập 2, hiểu chưa? Tức là thay vì instead of making a new movie, right? Having new ideas, being creative, yeah? They often make sequels. So why is that a problem? Is that a problem? I don't think so, because only when the first episode have certain success and popularity and they are loved by the audiences, then the film producers, I mean the production team, can have Nó là một mà. Film producer and production team is the same word. Tại sao mình đi sửa? Em không rõ nữa. Đó, tức là mình vẫn bị một cái thói quen đúng không? Đó. Maybe this word is better. I need to use it. You don't have to. Okay? Keep focusing on the ideas now. So only when the previous episode have a certain success and popularity and beloved by the audiences, then the production team can have the motivation to create the sequel of the previous chapter. So I think that's not a problem, unless now give contrast, okay? Some people may disagree. Một cái cách để expand idea nữa là chúng ta phải có được contrast được ha, đặc biệt là trong cái part 3. Okay? Contrast là nói ngược lại. But I feel like at the same time, sometimes movies can be a little bit repetitive and boring. The plots can be kind of predictable. Kiểu vậy ha. Đó, tức là chúng ta phải consider both sides. Okay? Giống như writing ấy, you have to consider both sides. Okay? That's how you expand your idea. Yeah. Và khi đấy nó cũng cho mình cái cơ hội là gì? Có những cái cụm cái phrases để mình contrast ngược lại, như kiểu at the same time, but the thing is, kiểu vậy having said that, kiểu vậy những cái phrases đấy. Thì tại vì nhá, nếu mà em xem cái cách chấm điểm của IELTS, nó có một cái ở trong fluency người ta cần, đó là cái discourse marker. Đấy. Em đã xem cái khái niệm này bao giờ chưa? Em chưa. Ok, thế bây giờ làm quen với khái niệm này nhé. Discourse marker rất là quan trọng. Đây để mình 2. Phải hiểu discourse marker, tại vì cái này là em cũng đang hơi thiếu. Chỉ có discourse marker. Discourse marker thì nó cũng chả có gì cái thần thánh hóa nó cả, nó chỉ là kiểu pillars, kind of. Đây này, ví dụ chúng ta nhìn cái yêu cầu của họ nhé, Ben 7 này, cái phần màu đỏ này. Đây là fluency nhé, làm nào được 7. Flexible use of spoken discourse markers, connectives và cohesive features. Okay? Thì cái này nó phải có được khi em contrast ngược lại và khi em dùng discourse markers. Ví dụ nhá, một số câu. Đấy. Ví dụ khi chúng ta đi quan điểm thì em nghĩ có những cái câu gì ngoài in I think I feel. From my perspective, from opinion, personally. In my opinion, chứ làm gì có from my opinion. Vâng. Thế thôi hả?
Ok, Ừm, thì discourse marker nó thì cũng như sau. Đôi khi chúng ta nói là in my humble opinion ha. Ừ, dạ, in my humble opinion. Và cái pronunciation feature ở đây là gì? Humble opinion. In my humble dạ, opinion. Đó cần, người ta sẽ cần nhá, đó là connected speech. Ha. Stress, intonation, connected speech. Ok, tất cả những cái đấy đó là cái band điểm, là cái yếu tố cao. Ví dụ như là cái band 6 nhé, người ta bắt đầu cần là ending sounds, nói phải có âm cuối ha. Nhưng mà đến bắt đầu đến 7 là người ta cần hơn thế rồi. Em phải thể hiện được là em có intonation, stress, connected speech, kiểu vậy ha. Đấy thì một dạ, số cụm kiểu như này. As far as I know, as far as I'm concerned, kiểu vậy. Đấy. Personally, okay, for my personal experience, okay, kiểu vậy. Hoặc là to the best of my knowledge. Đấy là những cụm đưa ra opinions như này. Thay vì nói là ví dụ người ta hỏi là in your opinion what makes a movie successful, đúng không? Rồi, I think a movie successful needs to have. Đấy, tức là em nhảy vào trả lời luôn, được chưa nào? Nhưng không cần thiết phải như dạ, vậy nhá. Discourse marker trước. So as far as I know, so if a movie wants to be successful, it needs chấm chấm chấm. Chà. Đấy. Thì ví dụ mình có một số câu hỏi kiểu bây giờ sẽ có một câu hỏi khác về cái film nhé. Topic dạ, khác đi. Đấy. Bây giờ em sẽ có một cái discuss marker cho anh. Discuss marker đây chỉ là give opinion nhé. Đôi khi chúng ta phải mình show certainty này. Show certainty tức là gì? Mình chắc chắn câu trả lời đúng. Thì đôi khi em dùng cái cụm gì? definitely, Definitely. Còn gì nữa? absolutely, Absolutely. um, indisputable, Indisputable. Ok, hơi writing tí. Certainly. Yeah. Absolutely. Nói đúng stress nhá. Bây giờ em đã chưa nói yeah. đúng stress rồi ấy. Tèn tét tét tèn. Okay. Có cái thói quen mà anh hay dạy học sinh ấy, đó là cái thói quen về nghe hơi buồn cười, nhưng mà nó là dấu huyền dấu sắc. Ví dụ cái từ này, em đọc cái gì? University, Đấy, thì nếu mà dấu huyền dấu sắc thì nó sẽ là university. I'm uh, currently a student at ABCXYZ University. Okay. Còn tương tự cái này cũng thế. Thay vì nói là pronunciation, đúng không? Thì nó sẽ là pronunciation, pronunciation. Well, I think you have great pronunciation. Đấy, đấy là sự khác biệt nhá. Đôi khi nó chỉ là những cái rất là nhỏ thôi, tweaking một chút thôi. Đó. Nó có lên xuống một tí chứ nào. Đấy là sự khác biệt. Definitely, absolutely, for sure, without a doubt, oh yeah, without a doubt. Đấy, kiểu vậy. Còn ngược lại thì chúng ta đôi khi chúng ta không đồng ý một cái gì ha. No thì sao? Cái gì? Em thì có um, kiểu not really. I don't think so. Còn cụm gì không? um, em không nhớ, Ok, em có thể nói là to be perfectly honest. Cái cụm này vâng, học sinh hay thích dùng này, to be perfectly honest. To be perfectly honest không phải chỉ to be honest, giống kiểu in my opinion thì phải in my humble opinion. Ok, tại vì sao? Tại vì người nước ngoài người ta dùng như vậy. Đấy, to be perfectly honest, người ta hay cho những cái cụm như vậy ha. Thì đấy là chính tạo ra sự khác biệt của mình ấy. Chưa? Và cái cụm vâng, này rất là dễ dùng chứ nào. Nó chả thay đổi gì về ý idea của mình chỉ thêm nó lúc ở ban đầu thôi. Honestly, I gotta be honest, kiểu vậy ha. Đấy. Do vâng, you like going to the cinema? I love going to the cinema. Đấy. Thì em có thể nói là nếu mình không thích thì sao? I don't like going to the cinema. Thì bình thường mình sẽ đổi thành to be perfectly honest, I'm not exactly a fan of cinema. Đấy. Và em sẽ thấy là cái nổi bật ra đây sẽ là cái cảm xúc trên trên mặt mình khi trả lời cái cụm này này. Ok? vâng. Phải nói có cảm xúc. Ha. Ví dụ này, do you like going to the cinema? Em trả lời kiểu gì? No rồi này. So I gotta be honest that I would rarely go to the cinema because would say that I prefer to watch movies in a place where I feel most comfortable and cozy and private. So most of the times when I want to watch a new film, I would prefer to watch it at my home. Why would you say costly? Cozy, cozy, Cozy. Cozy. À, cozy. đôi khi vẫn bị sai một số những cái từ nó hơi quen thuộc nhỉ. Để phải sửa đến những cái đấy. Ví dụ như là purchase này, cozy này. Cái. Tại vì bản chất anh nghĩ cái IELTS speaking này nó chỉ là một cuộc nói chuyện thôi. Đấy. Và nói chuyện để thành công được người bên kia phải hiểu mình nói cái gì. Chứ không phải là khiến người ta kiểu what did you say?
kiểu đó. Đấy, như thế là Dạ. giao tiếp không thành công à, chứ nào. Nên mặc dù không biết chúng ta nói cái gì, người ta bên kia phải hiểu được đã, và phát âm sai thì đương nhiên không bao giờ hiểu được rồi. Đấy. Còn đôi khi uncertainty có thể là I guess, I suppose. Được chưa? Còn cái từ gì nữa không? Có trạng từ gì không nào? I'm not really sure. Not really sure. Ok. Còn gì nữa? Ok, có mỗi trạng từ kiểu em dùng là it kind of depends on đấy. Và cái từ nó là một chuyện nhé, nó phải nói đúng cái cảm xúc của nó cả. Đấy. It's not so clear cut, hoặc là I'm not entirely sure. Và đôi khi dùng probably ha, probably kiểu vậy. That's Yes. possibly. Đấy. All these phrases, đúng không? Thường chúng ta hay dùng ngay cái cụm đầu tiên ấy. Hoặc là tương tự này, đôi khi người ta hỏi em một cái số về lợi ích của cái gì đấy. Ví dụ, what are some benefits of traveling by car? Em hiểu không? Thì thay vì nói là I think the first one is cái gì đấy, thì có thể dùng một số cụm này nha. Dạ. Tức là nó, first of all, đấy là discourse marker. Đừng dùng firstly nhé, firstly nó hơi kiểu văn viết ha. Người ta cần đây là spoken discourse marker, không phải là written. Tức Dạ. là mình phải hiểu được cái sự đấy và mình show được cái đấy. First of all và for starters là anh nghĩ là hai cái phổ biến nhất. First of all, for starters, đấy thì là cái gì? Ok, bây giờ mình sẽ thử sang một cái topic, và khi mà chuyển ý sao, đây là cái ý đầu tiên nhé, Dạ. đúng không? Bây giờ em muốn nói cái ý thứ hai, em chuyển ý, được chưa? Thì thay vì nói kiểu secondly thì em dùng cái gì? Nếu mà hỏi về lý do thì là kiểu another reason for. Another reason for this is that ha, như kiểu văn viết Dạ. ha. Ok, ok, có thể là đơn giản nói I là guess. also, đúng không? Đấy, cái này là common. Đôi khi có thể dùng là another thing is, đấy, và chuyển Dạ. ý. Okay. Another thing is, và phải ngắt, được chưa? Ở đây có thể cụm nó cũng rất là hay, đó là on top of that. Okay. Dạ. Ví dụ nhỉ, what are some of the benefits of listening to music? Okay. Yeah. And nói xong ý một có thể là well, and also I feel like on top of that you also have, được chưa? Đó, đây là những cái cụm mà đảm bảo là rất nhiều ít người dùng, được chưa? Mà nó rất là tự nhiên trong ngôn ngữ, được chưa? Cả cái em dùng cái này đi nói chuyện hàng ngày cũng được, không phải chỉ đi kiểu dùng trong phòng thi ha. Đấy là những cụm người ta cần. What's more, okay? Yeah. And come to think of it, okay? Kiểu, what are the benefits of traveling by car? Thay vì nói là well, it's super convenient, có thể well, for starters, I think it's super convenient on rainy days. And come to think of it, it's also the benefit of health, right? Obviously, you don't have to breathe in all the toxic gas and the polluted air from personal vehicles and stuff like that. Chưa? Đấy, nó phải có cái stress hơn một tí nhé. Đấy, ngắt nghỉ hơn Dạ. tí. Toxic gas and the polluted air. Chưa? Tìm cái từ nào mà nó là cái từ mang nội dung của câu ấy. Trong tiếng Anh hay gọi là content words nhé. Content word là cái Dạ. từ mang chứa nội dung. Thì những cái từ đấy chính là cái từ mình stress vào. Là chính là lên được cái intonation. Thì bây giờ chúng ta sẽ sang thử một topic khác. Ví dụ là topic về, không cần phải share màn hình câu hỏi, hỏi luôn. Ví dụ music. Okay. Dạ. How does music influence people's emotions? So I suppose that it depends on each person, but from what I know and have with experience of music, I would say that when we have certain emotions and Certain, we nói hẳn ra đây. certain emotions and we find it hard to share with people around us, so we Around can us. around us. So we can approach music. We can. There are so many songs that sympathize with human feelings. So when we can find a song that match our emotions at that time, when we can feel like we can be, Give we me an can. example nào. Um. Đấy, những cái lúc đấy là em đang bị stuck rồi đấy. Nếu mà người ta cứ để yên là em sẽ stuck nữa đấy. Đó. Nên chuyển example luôn. Okay. So the other day I was listening to các bạn, hoặc là đôi khi part 3 thì mình muốn nó general hơn tí, có thể là I think like generally people my age, right, they tend to listen to cái gì đấy. Nào, example. Cách đưa ra example. Yeah. For example, like teenagers at my age, usually they get really emotional when they face difficulties in their life, and many of us would approach
songs of artists like Đấy lại Billie approach Eilish. song rồi, nghe nó buồn cười lắm trời. Nobody say approach song, kiểu tiếp cận bài hát là như thế nào? Listen to songs, right? Đúng không? Yeah. Would listen to songs from some artists like Billie Eilish because her songs are really emotional and suitable with teenagers. Suitable for teenagers. Or Suitable for teenagers, okay. Some people prefer to listen to what we call background or white noise, okay. So music maybe sounds of raindrops. no. Why do you think that is? Why do you think they do that? Đấy là câu hỏi ạ. Anh hỏi lại đâu ạ? Ôi trời, toàn bắt phải hỏi lại thế. Tại vì Em thi chưa toàn bị ra mất được. tập trung này. Okay, so many people, they actually listen to songs that are tự nhiên em làm anh quên mất. White noise. White noise, background noise, yeah. Maybe the sound of raindrops, or the sound of television losing its signals. Why do you think they do that? Why? Well, so from my own experience, I would say that I listen to those kind of music or noise quite frequently. And most of the time when I listen to those sounds are like when I want to go to sleep. Like I want to go to sleep, but I find it hard to fall asleep. So listen to that kind of raindrop sounds or white noise make me easier to get into my sleep. Makes Or it sometimes easier, okay, for me. Nó không phải make me easier. make it easier for me to fall asleep. And there are also times when I find that my inner self it's quite chaotic, so I would listen to those sounds to calm myself down. Okay. Do you think it will have maybe an impact on work? Yeah, to some people, it may help them to be like more patient and more peaceful. More cái gì But chứ? patient nhưng mà hình như không đúng lắm ạ. Patient là Patient. patient. Kiên nhẫn hả? Pay mà làm sao có pay, pain đâu ra? Patient. Patient. Đấy, chuẩn hóa lại phát âm. Patient. Okay. Yeah. Đôi khi mà mình không chắc cái từ đấy phát âm đúng không? Thì dùng từ khác đó. Maybe you're more willing to wait for somebody. Được chưa? Đấy, mình phải paraphrase được như thế. Flexible trong cái chuyện đấy. Một cái từ đấy không tìm đấy thì thôi, chẳng quan trọng. Okay, how about you become more patient? Now, a lot of young people, yeah, or just people in general, they like to attend live music performances, live concerts. What are the advantages of doing this? Well, so according to what I know, first reason why many youngsters attend live music concerts, that is they simply want to enjoy the lively atmosphere with their own favorite celebrities. Yeah. And many people nowadays they have the mindset of YOLO. I mean, you only live once. So they would really fear to miss the opportunity to be truly stuck. Okay, miss the opportunity to do what? Okay, to experience something new, to go to a concert. Nhiều cái trường hợp như này ấy, anh cũng gặp nhiều. Đấy, anh cũng gặp trong phòng thi khi mình đi thi. Nhưng phải react ngay lập tức, chuyển hướng, được chưa? Đó, I think they don't just nói lại câu khác luôn. I think they just don't want to miss out on the opportunity to see their favorite singers. Okay, chưa? Chuyển ngay cái cấu trúc câu khác ngay. Yeah, keep the đổi thành câu đơn, simple sentence. Đấy, anh chơi kiểu truly cái gì nữa. Mình vừa nghĩ từ vừa nghĩ ý không nghĩ được. Chỉ nghĩ ý thôi. Okay. But then again, so many ticket prices to attending live concerts, can be quite expensive. Okay, so do you think that's a good idea for young people to always go to these concerts? Well, certainly not. Like, I'm not talking about youngsters who are financially independent and they can
purchase those tickets by Ừ. themselves. But to people who still find it difficult to make a living, so constantly spending money on the Make a costly living? tickets. Students? Wait, students don't make a living. Em Maybe. nhớ từ lúc anh nói đến là kiểu young people nói chung ấy. Okay. À, yeah, so but to those who are still find it difficult to make a living Ừ. or to balance their budget, so constantly spending money on the costly tickets can make them even more difficult to distribute their budget. Distribute them? Lại thế rồi. Okay. To know how to spend money in the right way, okay? Know what to spend money on, okay? So they may have some problem with spending, I don't know, don't have enough money to pay for rent. Keep it simple không? Hả? Bây giờ distribute cái gì? Khi mà em đi distribute là tại vì em chui một cái hố rồi, em tạo một cái hố để chui vào rồi. Ha. Đấy. Tại vì nó vào đường cụt mà. Mình đã nói lỡ từ distribute rồi. Đấy, tự nhiên là chưa? Đấy, cho nên phải keep it simple chứ nào. Sometimes I see some cases where they don't even have money to pay for rent and or even for food, huh? So they may need to ask their parents or some of the relatives that they know. Cái ngôn ngữ đơn giản thôi mà, được chưa? Có bao giờ cái IELTS nó cần phải nặng về ngôn ngữ cả kể writing. Đấy, em nhìn em học bao nhiêu buổi writing, có bao giờ anh viết gì phức tạp đâu, ngôn ngữ đơn giản mà. Ok. Okay, so there's an idea that, or the fear, yeah, in people that maybe our traditional music may eventually disappear in the future because of the globalized music trends that we see these days. Okay, do you think Yeah. that's a possibility? Well, certainly possible. Certainly possible. Yeah. Đấy, nói giọng khác rồi. Yeah, certainly possible. Yeah, certainly possible. Đấy. Um, Tiếp. um, Ê, Ừ. câu này kiểu nó obvious ấy, nên là em chưa biết giải thích cái nào ấy. Thì nói nó obvious. Đấy. Oh, I think this is kind of an obvious question, right? Because when we young people just listen to music, US UK music all the time, right? I'm not surprised that maybe in a few years' time, people don't listen to traditional Vietnamese music anymore. Thế thôi. Nói nó về cái việc nó obvious ha. Talk about. Tức là đã bảo rồi, cái gì trong đầu ấy nói hết ra ha. Chứ Dạ. đừng có hiểu im lặng kiểu sao mày hỏi tao câu obvious thế, nó đương nhiên như vậy thôi. Thì cứ nói thẳng nó như thế. I don't know why you would ask me such an obvious question, Kiểu vậy. Dạ. Nói thẳng thế. À, nói thẳng Dạ. mặt nó thế. Chứ đừng ngồi im lặng. Ủa cái câu obvious này làm sao mình trả lời được. Thì thực ra cứ nói thế thôi. Cái gì trong đầu mà thought process nói ra hết. Đừng im lặng, đừng có ngồi nghĩ mà không nói ha. Thử nhé. Dạ. Now, traditional music, can it coexist with the global music? Anh đổi câu hỏi à? Vẫn câu đấy mà. Vẫn còn đấy bạn. Có cái từ coexist. Thì đấy, paraphrase mà. Thì vẫn là câu đấy. Coexist là live together. Ui, thế là Đỗ Thành đổi câu hỏi rồi anh. Thế để anh hỏi lại câu vừa rồi đâu ạ? Đi thi phải tập trung hơn nhá. Chưa, người ta hỏi cái gì cả thì có thay một vài từ để người ta paraphrase thì cũng phải nghe được mà trả lời chứ nào. Okay, so do you think that it's possible that the traditional music will disappear one day because of the global music trends? Well, certainly possible. I mean, it's quite obvious that with the current trend of music, like more and more, especially the young generation, they have the tendency to listen to those songs which are trendy from younger artists. And meanwhile, the traditional music, they are not being focused by the media, and so that many people cannot realize the values of the Đấy, traditional nó music. không có discourse marker, so that many people cannot realize, okay? So that I feel like not a lot of people actually do it. I think, so to me, I would say, thêm vào nào.
Rồi chính là cái Yeah, cơ hội để em ngắt để em nghĩ idea đấy. yeah. So I would say that not many people can realize the true values of traditional music, and I mean with the current trend, Đó. like in the like in only in a short period of time, traditional music would be potentially disappear. Will potentially disappear, not be disappeared. Đấy. Yeah. Ok, đó kiểu vậy ha, tức là add more discourse markers nhá, thì by time là you think, và mấy em hay bị đôi khi bị repetition ấy, kiểu và chưa khi cái từ nó chưa đến ấy, thì cái Well, thói quen đấy nên bỏ mà mình cứ nói bình thường thôi, ví dụ như là đó, thì người nước ngoài nghe ra khi người ta hay nghĩ ý người ta hay kiểu nhỉ, and người ta ầm đúng không, đấy, thì hay nói but là and đấy thì nó nối thằng đi xong luôn. Đấy. And I feel like chà, thì cái chỗ đấy cứ kéo dài cái âm cuối. I feel like it's probable that it's possible that kiểu gì tôi bắt đầu nghĩ ý dần ha, đấy, tức là nên nghĩ được cả cái cụm ấy thì bắt đầu nói, tức nghĩ được mỗi từ rồi lại nói rồi lại nghĩ từ nữa, nó bị kiểu choppy, nó mất hết cái but rhythm của mình đi. Yeah. Okay, let's try some questions about education, career ha, but because you're young, so they may ask questions about this. So, um, how do people decide on their future career nhỉ? How? so I think that each individual have their own Individual. way. Tén, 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 tén. Indivi- Lên xuống. individual. So I suppose that each individual have Rùa, their own rùa mà. way of individual. Rùa không phải là đùa. So I suppose that each individual Từ have từ này, từ their từ nhé. own way of Em phát âm từ này nha. graduate. Đấy, tương tự lại lỗi sai ý. Đó là gradu, ju. Uh, graduate. Tương tự, Graduate. tương tự từ này. Education. Đấy, không phải âm đờ nhé. Education. J. Huh. Ừ, education. Education. Đấy, cái này âm đờ nó ta âm giờ mà. Đây này, cho share cho mà xem. Em, nếu mà mình phân tích kỹ thực ra mình đã bị sai một cái âm đờ hay bị sai này. Education. Thì cái spelling là âm giờ. No. Education. Mà không phải là đu ha, nó là âm giờ. Education. Yeah. Education. Education, okay? Education. Graduation, okay? Individual. Individual. Yeah. Individual. Okay, now again, now how do people decide on what career they want to follow? So I suppose that each individual have their own way of career orientation. Mhm. To those people who live in who are brought up in an environment where they are being carefully oriented by their teachers or parents, so they would be oriented their career path at a very young age, maybe from many questionnaires, quizzes, or realistic experience. Example. But yeah, for example, kids who are being Ngoài for raised example em biết in cụm nào nữa? Ngoài for example. bình thường em dùng mỗi for example đấy. Ok. Có thể dùng là let's say. Let's say. Thay vì nói là for example thì nói let's say. So let's say a student has a student who is very interested in was very good at math in school. So it's a good idea to choose a career that's related to this, requires calculation. So I would recommend that maybe engineering is a good career path to follow. Kiểu vậy. Let's say. Say cũng được. Let's say cũng được. Vâng. Ôi, nãy idea của em Đang nói for example mà. Thế em lấy example cho idea vừa rồi. Idea vừa rồi của em nó phụ thuộc vào môi trường họ lớn Không quan trọng. lên. Doesn't matter. Okay. Họ không chấm điểm về So idea nhé. yeah, so let's say when a child is brought up by teachers, like in a family where parents are teachers, so of course that their future would be oriented more carefully.
So the parents might be have their kid to figure out their Sao cứ hay passion. có em dùng bị động thế nhỉ? Might be cái gì đấy. Chú ý cái đấy nhé, đang dùng rất nhiều bị động, không đúng chỗ. So the Mm, parents may so the parents may support and assist them at a very young age to figure out their passion or strengths. example. Let's say like a Let's child. say okay, so let's say Yeah, okay. So let's say a child is very interested in art a and child. drawing. A Đừng nhắc child. âm sớm nhá. Cứ nói thoải mái chưa, phát âm chuẩn mà. A child đôi khi phải nói dài cái nữa. Tại vì nếu em mà nói kiểu qua mic ấy, đôi khi nó còn bị mất âm cơ. Nó nghe nó không như kiểu nói ngoài đời ấy. Đấy. Right. Thì cố gắng hỏi nó rõ hẳn nữa. A Yeah. child. Yeah. Let's say like a child who really interested in art and drawing at a very young age, and when their strength is noticed by the parents, and the parents who are like very care for their kids, so they would try anyway just to have their kid Đây đâu phải là develop. example. Example nó vẫn chung chung như cái lúc đầu vậy. Em thấy thế là kiểu Example vẫn là give advice, give support, give advice. Example vẫn là give support. What advice? Advice đấy là gì? Chọn ngành nào? What are the student interested in? Okay. Chưa? Ví dụ như example anh nói về math và engineering ấy. Đó. Example nó phải cụ thể chứ. Okay. Let's say a child, so like me or in my family, my little brother, who is very interested in, I don't know, English, something like that. Đấy, ví dụ ra. Nào, cụ thể ra. okay. Interested in cái So gì đấy. so let's say when a child is interested in art or drawing at a very young age, their parents might help them to find art teachers to teach them how to Draw how really well, how to do paintings, liệt kê đúng không? Rồi. Keep yeah, it how simple. to paintings very well. They may take their child to art shops to buy necessary equipment to serve their passion or Serve the orient passion. To cái gì fashion? Không đi về serve. to build Build their passion, okay. Follow to the build their passion. to build their or follow their passion. Or They'll, develop, yeah, develop a passion in cái gì đấy. And when the kids get older, they may advise the kids to go into art schools or art institutions. Art institutions, art school, art institution nó như nhau mà cứ đi phải đi lặp lại nhỉ. The art schools, okay. Mấy cái anh thấy có một cái phong cách nói của em ấy, đôi khi nó gây khó cho em, đó là em hay muốn dùng noun phrase, okay. Ví dụ như là cái gì passion lúc nãy nha. Thay vì nói thế nhá, đơn giản phải đổi hết thành động từ hoặc là tính từ. I think it's gonna help them to become more passionate about something, okay. Thì như thế mình sẽ tránh được cái việc chúng ta dùng sai cái collocation. Thì anh thấy em hay bị dùng sai collocation khá là nhiều, để nghe kiểu đấy, kiểu vậy ha. Thì chúng ta tránh được cái việc đấy, thì dùng động từ nhiều hơn ha. Ví dụ develop a passion mà không nghĩ ra được ấy, thì nói là I think it's good to become a little bit more passionate, have love, okay, love something more, become more interested in something more. Thì nó sẽ đơn giản hơn rất là nhiều này chứ nào. Và ngôn ngữ càng đơn giản thì fluency nó càng tốt. Đấy. Thì có thể đây đang là cái vấn đề của em mà khiến bị cái điểm như vừa rồi. Đấy là đôi khi cái từ vựng nó bị kiểu ối giời ơi. Cho nên là cần sửa cái collocation cho nó chuẩn được. Rồi, ok, một câu nữa này. What's a good question here? Okay, so when selecting a career, right? Should students focus on the money that they can make, or whether they are interested in that? So okay. So what factor that
young person consider when they choose a career. It like I think it depends a lot on the background that they grow up to. Those kids who like have a great financial foundation, so they can freely choose their career based on what they truly passionate about. They can follow their passion, whether it is about art, music. But to the kids who come from underprivileged background, so they have to put finance on their top priority. Put type on no, we don't say that. So maybe they may prioritize, dùng luôn động từ ha. Còn nếu put thì phải là put finance at the top of their priority list, okay, or the list of priority ha, thì đấy là mới đúng. Đấy, tự nhiên mình bị sai không cần thiết à? Right. Maybe they should focus a little bit more on I don't know, because they don't really care about money, right? So it doesn't really matter at the end of the month. They don't have to pay for the rent, the accommodation, the food, and things like this. So they can just focus on whatever they like. Kiểu vậy. Chà. Câu trả lời nó đơn giản thôi. Xem nào. But is there any other situation when we have to choose because of the money? And is that always wrong? What if we choose a job for the money that we can make? Is that a good idea? Well, from my opinion, from my perspective, it's totally alright. Bỏ cái cụm này đi, anh không thích cụm này. From my perspective là cái cụm mà nó có tồn tại đấy, mà thực ra nước ngoài người ta chả dùng cái cụm này. Ok, và cũng không bao giờ ai nói là from my opinion, đúng không? Là dùng mấy cái cụm kia. So as far as I know, okay, hoặc là to the best of my knowledge, yeah. Or from personal experience. So from personal experience, I would say that it's totally alright if a person choose their career based on like how much they can, based on how much they can make out of this job. Based on based on how. Nào, em đã biết khi mà cái ed này thêm vào thì nó thay đổi âm như nào chưa? Based. Đã biết chưa? Chưa biết thì nói qua cho. Trong trường hợp này nó sẽ là based on, tức là âm t. Có biết tại sao không? Em không nhớ nữa. Ok, cái quy luật thì nó sẽ rất là đơn giản đấy nhá. Ví dụ nó sẽ có 3 trường hợp khi thêm ed đúng không? 1, 2. 1 là sẽ là t, 2 là d, và 3 là ứt. Thế là ok, thì ví dụ trường hợp như thế này ấy, nó sẽ đọc là talked. Tại sao? Bởi vì nó có âm k. Ok, tại sao âm k thì lại đọc là talked? Thì quy luật em nhớ là quy luật thế phải không? Không, nó không quy luật, rất đơn giản nhé. Tôi hiểu khái niệm về voice. Và đây là voice. Tức là khái niệm về gì? Âm vô thanh và hữu thanh. Ví dụ cái từ này, khi mà nó ở dạng phân đoạn nguyên thể đúng không? Thì nó là, đúng không? Thì em nó là vô thanh vì sao? Tại vì khi mà mình để chiếc miệng này nó chỉ hơi bay ra. Chà. Thế bây giờ anh lại ví dụ một cái từ khác. Từ này. Tiếp theo nó vào đâu? Vào cột nào? Ở cột ở giữa. Ở giữa hả? Thì nó là listened hả? Tại sao? Tại sao? Thì để ở, bởi vì nó là âm hữu thanh, hình như là vô thanh hữu thanh, thì vô thanh mình để tay ở họng thì nó sẽ kiểu không có chuyển động ấy, em nhớ thế. Nó có hơi bay ra khỏi miệng nha, air coming out of your mouth. Đấy. Còn hữu thanh thì sẽ là rung, nó phải vibrate, okay? Nó phải rung cổ họng ha. Ví dụ nhé, em sờ vào cổ họng này, em nói, đừng nói n nhé, n không phải là âm mà listen, ok? Thì em nói thì nó sẽ là rung đúng không? Thì đấy, nó sẽ là vào đây. Nhưng mà ấy, cái việc mà chúng ta nói cái từ đơn lẻ nó là một chuyện.
Còn thực À, tế khi mà nói nhanh trong ngôn ngữ thì hai cái từ này nó chả khác gì nhau à. Nó chỉ khác nhau đúng ở cái trường hợp như cái trường hợp nó là vừa rồi. Ví dụ trường hợp này là khi nó nối với cái âm tiếp theo. Đấy. Thì chúng ta mới đọc rõ cái sự khác biệt này. Thì đây sẽ không phải là based on được, mà nó không phải là based on được, mà là phải là based on. based on. Tại vì nó là thi mà, đúng không? À, Đấy, thì cái trường hợp như thế này thì chắc chắn nó phải có rõ cái này. Và nếu mà examiner nghe được cái như này thì người ta khẳng định luôn là cái pronunciation là rất là tốt. Tại vì đây là cái high level. À, không phải ai cũng làm được cái này. Based on, mà người ta có awareness, người ta biết về cái này. Based on, ok. Listen, ví dụ như tương tự như này đúng không? Thì khi em nói bình thường thì chả bao giờ anh nói là listen, chả ai nói vậy, nghe buồn cười. Nhưng mà khi nói một từ khác, ví dụ từ này thì em nói kiểu gì? từ nào khác ạ? Từ này này, khi nói cùng với từ này, từ up này. Em nối với âm cuối hình như là listen up. Listen up, ok. Thấy À, chưa? Đấy, thì đấy là khái niệm về phát âm, thấy chưa nào? Đấy, khi mà chúng ta kiểu chuẩn hóa được tất cả những cái phát âm đấy thì mình sẽ lên một cái level tiếp theo à, của ngôn ngữ, thấy chưa nào? à, Và rõ ràng là examiner người ta rất là impressed bởi những cái như vậy. Đấy, tại vì đấy là à, high level feature của pronunciation, ok. à, Rồi, ok, một câu cuối của hôm nay này, đó, tức là in your opinion, okay, what à. contributes to job satisfaction? Well, from my experience, I would say there are various factors. But first of all, we have to consider about our passion towards that job. Ừ. I mean, regardless of how much money we can make, but if we don't find it satisfied when we do the job, when we cannot find the meaning in our work, then we will gradually lose our satisfaction. Lỗi lỗi em đờ đấy, gì? Gradually, Đúng rồi, gradually, not yeah. gradually nhé. Then we would gradually lose our satisfaction towards our work. And secondly, it's something that not less in importance is that about the money. No less I mean, important, okay? yeah, like it's so obvious that when we even when we do something that we really passionate about, but we cannot Passionate. make a living out of Ừ. it, then we would find it difficult to like cope with our daily needs or bills. And Đấy, lại cope with daily needs, trời ơi, nó cái buồn cười. Nào, đơn giản hơn là bỏ cái cope with rồi đổi thành gì? how to Cái gì needs? fulfill. Bây giờ gọi là đơn giản là meet. Meet our daily needs, okay? Hoặc là nếu mà không meet our daily needs, we can pay for some of the things that we have to pay every month, okay? Bills, internet, wifi, food, things like this, okay? Tức là đôi khi đi cụ thể hóa ha, hay vì quá chung chung. Ừ. Đấy, nó dẫn đến cái kiểu cứ bị sai cái kiểu collocation này. Cope with daily needs, nhưng mà cope with nó phải là một cái problem gì vậy. Bây giờ tự nhiên lại daily needs lại thành một cái problem. Hơi buồn cười. Ok, đấy, ok, để tổng hợp lại hôm nay chúng ta rút lại được những cái gì trong buổi hôm nay nào, em thử tự liệt kê ra xem. Em Một. thấy đầu tiên là vấn đề vocab của em ấy. Ừ. Vocab thì có những vấn đề nhỏ, ví dụ như là một là em bị dùng nó complex quá, dùng nó phức tạp Okay. quá. Thứ hai đấy là em có dùng collocation nhưng mà hay dùng sai. Thứ ba đấy là Là gì? em chưa dùng được nhiều những cái discourse markers nó tự nhiên. Ừ. Nói có cảm xúc hơn nữa. Ừ. Gì nữa? Ờm, vâng, một cái và đấy là về vocab. Còn thứ hai là về pronunciation thì em thấy là nhiều nhiều từ ấy, em phát âm sai, từ biến em phát âm sai. Thứ hai đấy là nhiều khi cái annotation hay sao nhỉ, cái Intonation. intonation của em nó chưa rõ lắm, nghe nó chưa tự nhiên ấy, À. nghe nó Ok, chưa giống văn nói lắm. vậy giải À, pháp là gì? Nào, bây giờ vocab bị kiểu kia thì phải làm nào? em nghĩ là em nên nghe nhiều hơn ấy. Ừ. Và đơn giản hóa thôi cái idea trong đầu ấy. Ha. À, Ok, và dùng tính từ và động từ nhiều hơn là cụm danh từ. Đấy, tại à, vì bản chất ấy, em đã dùng cụm danh từ quá nhiều rồi nên cái vocab của em không bao giờ nó là cái vấn đề cả.
Vâng. Nó theo cái chiều hướng là nếu em bị dùng nhiều quá nó lại thành phản tác dụng. Tại vì đôi khi mình lại bị tỷ lệ sai nó nhiều hơn. À, Vâng. đấy, keep it simple. Còn cái pronunciation thì mình chú ý đầu tiên là những từ sai thì nhớ rồi nhé. Đặc biệt là âm g ở đấy ha. Đấy, Vâng. graduation và những cái âm nối âm ha. Nối Vâng. âm khi nó thêm ed này nữa này. Đấy, và nói có cảm xúc hơn, discourse Vâng. marker nhiều hơn. Đấy. Em thực sự anh nghĩ cái cụm discourse marker em biết hết ha. Chỉ là mình không dùng thôi. Đấy, bây giờ mình phải Vâng. dùng nhé. Dụ I mean kiểu vậy ha. Những cái đấy là biết rồi. Thì cố gắng chèn vào nhiều hơn. Và chính cái đấy thì mình phải nhấn vào để có cảm xúc từ những cái cụm đấy. Vâng. Ok. Với một cái nữa là cái anh hay dùng ấy, thì cái này buổi sau nó có thể là dùng mình transition cái idea của mình ấy bằng Vâng. một trạng từ. Đấy. Ví dụ mình đang kể chuyện part 2, part 3 chẳng hạn. Đấy, mình có thể dùng well, surprisingly he didn't actually, đấy, hoặc là eventually cái gì đấy. Được chưa? Tức là dùng những cái adverb để mình chuyển từ ý này sang ý mới. Ha. Ừ. Vâng. Và khi mà em thiếu ý ấy, nhớ hai điều là một là thêm example, hai là mình contrast ngược lại. Okay. At the same time, having said that, kiểu vậy. Mình contrast ngược lại. Okay. Vâng. Rồi, nói chung bản chất nó chỉ là nói tự nhiên hơn rồi mà. Đừng để người ta kiểu hả? Được chưa? Vâng. Anh là hôm nay hơi bị hơi hớ, kiểu hơi hơi nhiều đấy. Đấy. Rồi, thế buổi hôm nay tạm thời như thế nhá. Ừ.